sống cả một cuộc đời mà không ai nói cho bạn biết bốn loại nước này mình càng uống càng khỏe, uống để đào thải toàn bộ độc tố ở trong mạch máu, đào thải toàn bộ chất độc trong cơ thể ra bên ngoài. Đặc biệt những cô bác anh chị nào mình đang gặp tình trạng về huyết áp cao nha, điều chỉnh huyết áp, chuyển hóa canxi phốt pho để bảo vệ cơ thể một cách khỏe mạnh, đào thải độc tố ở trong thận ra bên ngoài. Thận suy thì đời tàn, khôi phục chức năng thận nha. Phòng ngừa được các nguy cơ biến chứng như là tiểu đường, tăng huyết áp, tim mạch. Và đặc biệt anh chị mình xem video này thấy hay, đơn giản nhớ chia sẻ cho người thân cùng áp dụng nha. Bốn loại nước sau đây mình có thể uống ngay tại nhà được. Thứ nhất đó là nước ép cần tây. Nó được xem như là một cỗ máy để lọc thận, không còn chất độc sót ở trong thận ra bên ngoài. Bởi vì nó sẽ giúp tính lợi tiểu. Lợi tiểu thì giúp thông nước tiểu, nước tiểu được tốt hơn vào buổi sáng. Mỗi ngày buổi sáng một ly nước ép cần tây thì thận của bạn chắc chắn sẽ biết ơn bạn. Loại nước thứ hai mang tính axit, nó sẽ làm sạch các vùng bẩn ở trong cơ thể của mình. Đó là nước chanh ấm pha với mật ong. Loại nước thứ ba chúng ta phải nói đến, đó chính là nước ép táo. Có chứa thành phần là protein glucid và canxi phốt pho và kẽm. Đây là những cái hoạt chất sẽ giúp cho quá trình phát triển về sinh lý nam các anh nhá, cực kỳ tốt. Những ai mà gặp vấn đề về chức năng thận, chức năng sinh lý thì nhớ mỗi ngày ăn một quả táo hoặc là một cốc nước ép táo nhá. Ngoài ra, ăn táo sẽ giúp mình ức chế được quá trình hấp thụ gốc tự do vào cơ thể. Từ đó cơ thể của mình sẽ chậm lão hóa đi, già lâu hơn và giúp cho mình giảm cân hiệu quả. Và đặc biệt cái loại nước thứ tư này nhá, một loại nước mà giúp mình thanh nhiệt, thải độc, đào thải độc tố cho cả gan, cho cả thận. Ngày chỉ cần một cốc nước này thôi sẽ giúp cho gan của mình mát đến già. Nó được mệnh danh là bạn đồng hành của lá gan. Đó chính là nước ép rau má. Và anh chị mình nhớ uống những loại nước này thường xuyên để đào thải toàn bộ độc tố ở trong thận, trong gan ra ngoài nhờ.